Rất nhiều người nói rằng đập Hoover cứng tới mức có thể chịu được vũ khí hạt nhân, mấy triệu tấn bê tông chất trong hẻm núi, gần như không thể phá vỡ. Nhưng hơn 70 năm trước, đặc vụ Đức Quốc xã đã từng tính một bài toán cho nó, căn bản không cần đối đầu trực diện, thân đập ở phía sau chỉ cần tìm đúng điểm, một hành động phá hoại nhỏ cũng có thể khiến nó dừng vận hành. Điểm then chốt này chính là 4 tháp lấy nước dựng ở thượng lưu con đập. Vì sao lại là tháp lấy nước? Năm 1939, bóng mây thế chiến thứ hai vẫn chưa hoàn toàn bao phủ lãnh thổ Mỹ, nhưng bàn tay ngầm của Đức Quốc xã đã lặng lẽ vươn tới hẻm núi Black Canyon ở bang Nevada. Khi đó hai đặc vụ Đức nằm vùng, mang theo bản vẽ công trình cực kỳ chi tiết, liên tục khảo sát bên bờ sông Colorado. Mục tiêu của họ căn bản không phải bức tường bê tông khổng lồ cao 221 mét ấy, mà là trên mặt nước, 4 cây cột trống giống, lô đài trung cổ. Trong kế hoạch phá hoại của đặc vụ Đức Quốc xã, bước đầu tiên là trực tiếp loại bỏ phương án phá hủy thân đập. Vì sao? Bởi phòng thủ vật lý của đập Hoover, xét trên cơ học vĩ mô, gần như là một thế cục không có lời giải. Cần phải hiểu rằng đập Hoover không phải một bức tường thẳng đứng, mà là một đập vòm trọng lực. Khái niệm này là gì? Trước hết là trọng lực. Đập Hoover đã dùng tới trọn vẹn 3,3 triệu mét khối bê tông. Độ dày phần đáy của nó đạt tới mức kinh ngạc 200 mét, gần như tương đương chiều cao của nó. Mặt cắt hình thang cực kỳ phóng đại này, có nghĩa là chỉ dựa vào tự trọng khổng lồ của chính nó, đã có thể ép chặt lên lòng sông, chống lại lực đẩy ngang khổng lồ của nước hồ Mít phía sau. Nhưng như vậy vẫn chưa đủ. Thứ thật sự khiến đặc vụ Đức Quốc xã nản lòng là thiết kế dạng vòm của nó. Nếu bạn nhìn xuống đập Hoover từ chính phía trên, bạn sẽ phát hiện nó là một cung cong khổng lồ lồi về phía thượng lưu. Thiết kế này đúng là một nét bút thần trong cơ học. Khi hàng chục tỷ tấn nước hồ phía sau điên cuồng ép vào thân đập, kết cấu vòm nhô ra ngoài này sẽ truyền trực tiếp lực đẩy ngang khổng lồ do nước tạo ra theo đường cong, rồi phân tán sang vách đá núi lửa cứng chắc hai bên hẻm núi. Nước đẩy càng mạnh, con đập càng ăn khớp chặt với vách đá hai bên. Bạn thử nghĩ xem, dưới logic chịu lực cực đoan như vậy, nếu tạo xung kích ở mặt trước thân đập, sóng xung kích sinh ra không những khó phá hủy con đập mà ngược lại còn men theo kết cấu vòng, đẩy con đập vào sâu hơn trong vách đá hai bên, ép nó càng chắc hơn. Đặc vụ Đức Quốc xã hiểu khoa học, họ biết rất rõ rằng đối đầu với loại siêu công trình biến lực tự nhiên, thành năng lực phòng vệ này, dùng sức mạnh thô là tuyệt đối không khả thi, bắt buộc phải tìm điểm yếu của nó, mà điểm yếu này chính là hệ hô hấp của con đập. Nếu bản thân con đập là một tấm thép không thể gặm nổi, thì điểm then chốt của công trình nước nằm ở đâu? Câu trả lời nằm ở dưới mặt nước. Ý nghĩa tồn tại của con đập không phải để chặn đứng sông Colorado, mà là để kiểm soát và tận dụng sông Colorado. Muốn phát hiện, muốn tưới tiêu thì nước buộc phải đi qua con đập, và lối dẫn dòng nước đi qua con đập chính là 4 tháp lấy nước, đứng trên thân đập và nhô lên khỏi mặt nước. 4 tháp lấy nước cao tới 120 mét này, bình thường chỉ lộ phần đỉnh trên mặt nước. Chúng giống như 4 chiếc ống hút khổng lồ cắm trong hồ Mít, hay nói cách khác là ống hút của con thú khổng lồ bằng bê tông này. Kế hoạch của đặc vụ Đức Quốc xã vô cùng hiểm độc, họ không cần phá hủy con đập, chỉ cần nhắm vào hệ thống vận hành cốt lõi bên trong tháp lấy nước, làm hỏng các cửa van kiểm soát dòng chảy. Một khi cửa van bị phá hỏng, toàn bộ hệ thống dẫn nước của đập Hoover sẽ lập tức tê liệt, thậm chí gây ra hư hại nghiêm trọng từ bên trong. Nếu đặc vụ Đức Quốc xã làm hỏng cửa van của tháp lấy nước, sẽ xảy ra phản ứng dây chuyền cực kỳ đáng sợ. Nếu sự cố khiến lượng lớn mảnh đá và mảnh kim loại kẹt trong đường ống, thì dòng nước khổng lồ đang lao xuống với tốc độ cao sẽ lập tức mất đường thoát. Động năng của hàng nghìn tấn nước chuyển động tốc độ cao không có nơi giải phóng sẽ lập tức dội ngược lại trong đường ống thép kín, hình thành sóng xung kích cực mạnh. Đỉnh áp suất kiểu này đủ để làm hư hại nghiêm trọng ống thép đặc trùng đường kính 9 mét. Một khi ống thép gặp sự cố bên trong thân đập, dòng nước áp suất cao sẽ giống như những lưỡi dao nước siêu cấp liên tục cắt phá từ bên trong. Con đập dù dày đến đâu khó chịu nổi sự cố bên trong, giống như mạch máu bị vỡ. Tính toán của đặc vụ Đức Quốc xã quá tinh vi, họ căn bản không cần phá hủy thân xác của con đập, chỉ cần cắt đứt khí quản của nó, con thú khổng lồ này sẽ bị chính sức mạnh của mình phản ngược và gặp hư hại nghiêm trọng từ bên trong. Bạn tưởng như vậy là hết rồi sao? Sở dĩ đặc vụ Đức Quốc xã dám khóa mục tiêu vào hệ thống bên trong là bởi họ biết rất rõ, khi đập Hoover được xây dựng, nó đã để lại một vấn đề bẩm sinh không thể thay đổi. Đó là vấn đề tản nhiệt của bê tông khối lớn. Rất nhiều người tưởng xây đập chỉ là tìm một hẻm núi rồi điên cuồng đổ xi măng vào trong là được. Thật ra không phải vậy. Trong quá trình xi măng trộn với nước rồi đông kết, sẽ xảy ra phản ứng thủy hóa mạnh, giải phóng lượng nhiệt lớn. Khối lượng bê tông của đập Hoover là 3,3 triệu mét khối. Nếu thật sự giống như đổ rác, đổ một lần vào trong, bạn biết sẽ xảy ra chuyện gì không? Các kỹ sư năm đó từng tính một bài toán cực kỳ khiến người ta nản lòng. Nếu đổ một lần khối bê tông khổng lồ này, nhiệt độ bên trong sẽ tăng vọt lên mức cực cao. Hơn nữa vì thể tích quá lớn, nhiệt căn bản không tản ra được. Nó cần chọn 125 năm mới có thể nguội hoàn toàn. Mà trong quá trình làm nguội dài đằng đẵng đó, bên ngoài do tiếp xúc với không khí nên nguội và co lại trước, bên trong lại vẫn ở trạng thái nhiệt cao và giãn nở. Ứng suất nhiệt khổng lồ này sẽ trực tiếp làm con đập nứt thành vô số khối đá vụn. Chưa kịp tích nước thì con đập đã tự nứt trước, biến thành một miếng bọt biển siêu cấp rò nước khắp nơi. Vì vậy đập Hoover căn bản không phải một chỉnh thể hoàn chỉnh duy nhất, mà là một khối Lego khổng lồ được ghép lại từ vô số khối nhỏ. Bạn phát hiện vấn đề chưa? Đặc vụ Đức Quốc xã nhìn bản vẽ thi công tuyệt mật này, chắc chắn sẽ nở nụ cười lạnh. Đập Hoover nhìn như một chỉnh thể không thể phá vỡ, nhưng bên trong nó thật ra đầy những mối nối được để lại năm xưa nhằm tản nhiệt. Nó không phải một khối đá đặc, mà là một cỗ máy khổng lồ, có cấu trúc bên trong cực kỳ tinh vi và phức tạp. Chỉ cần sự cố xảy ra ở tháp lấy nước, gây hư hại đường ống bên trong hoặc chấn động mạnh, dòng nước áp suất cao sẽ len vào mọi kẽ hở trong các khe ghép khối năm đó. Một khi nước đi vào khe hở sẽ sinh ra áp lực nâng cực lớn, nâng con đập lên từ phía đáy, làm suy yếu mạnh lực ma sát giữa con đập và nền đá. Con đập có thể dưới lực đẩy của hàng chục tỷ tấn nước hồ trượt khỏi hẻm núi như đang trượt băng, gây ra một trận đại hồng thủy tận thế nhấn chìm toàn bộ Hạ Du. Tháng 11 năm 1939, ngay trước khi đặc vụ Đức Quốc xã chuẩn bị ra tay, mạng lưới tình báo của Bộ Ngoại giao Mỹ cuối cùng đã chặn được âm mưu khiến người ta dùng mình này. Đây chính là logic an toàn tối hậu của công trình thủy lợi khổng lồ. Người ta thường bị vẻ ngoài đồ sộ đánh lừa, tưởng rằng thể tích đồng nghĩa với cường độ, tưởng rằng trọng lượng đồng nghĩa với an toàn, nhưng nguy cơ của đập Hoover cho thấy, bất kỳ siêu công trình nào, dù vẻ ngoài có kiên cố đến đâu, bản chất của nó đều là một hệ thống. Muốn phá vỡ một hệ thống không bao giờ cần hủy hoại toàn bộ khối lượng của nó, chỉ cần nhắm vào đúng điểm chuyển đổi năng lượng trong hệ thống ấy.